Rồi, hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của Người Khắc Tĩnh. Thì hôm nay chúng ta điểm qua một vài những cái yếu tố thị trường trong nước lẫn là quốc tế, và cái video ngày hôm nay tôi muốn nhấn mạnh và muốn chia sẻ cùng anh em ngồi phân tích cái nguyên nhân mà dạo gần đây vàng nó tăng đột biến, nó tăng mạnh đến mức mà chúng ta không thể mà kiểm soát được cái giá vàng lên, đúng không ạ? Thì nó có những cái yếu tố khách quan và chủ quan, bởi những cái về địa chính trị lẫn những cái nguyên nhân do phép nó giảm lãi suất, đúng không ạ? Chúng ta thì trước tiên thì chúng ta nhìn vào cái thị trường Việt Nam, chứng khoán Việt Nam chúng ta thì đang trong cái đà tăng trưởng, đúng không ạ? Thì sau khi mà cuối tháng 9 vừa rồi phép nó giảm lãi suất thì có một cái sự điều chỉnh nho nhỏ ở đây, và đến đầu tuần tháng 10 thì bắt đầu có sự phục hồi khi mà các nhà đầu tư nước ngoài quay trở lại mua dòng, thì bắt đầu tăng lên là 1.747 điểm, đúng không ạ? Bắt đầu có sự chuyển dịch về cái thị trường của Việt Nam khi mà nhà đầu tư có nghe được tin rằng là cái thị trường Việt Nam sẽ được nâng hạng lên từ thị trường cận biên lên là thị trường mới nổi của, thì theo nguồn của FTSE, đúng không ạ? Thì tất cả những cái yếu tố này giúp thị trường Việt Nam là một cái nền tảng để có một cái sự phát triển về cả về sự cái kế hoạch của các chính phủ bơm tiền, rồi thì thúc đẩy cái thị trường chứng khoán của Việt Nam nó được nâng hạng lên, đúng không ạ? Và chúng ta xem cái phiên giao dịch cuối tuần vừa rồi thì ở đây khối ngoại mua dòng khá là nhiều, và tự doanh cũng vậy. Tự doanh mua 160.000 tỷ, đúng không ạ? Mua dòng đây, mua dòng của mã GE này 6,99%, và khối ngoại thì chúng ta xem khối ngoại xem mua dòng bao nhiêu. Ờ, có vẻ là chưa cập nhật, thì chúng ta thấy rằng là khối ngoại bắt đầu quay trở lại mua dòng. Chúng ta xem vào trong mực này xem nào. Đây, khối ngoại mua dòng khá là nhiều. Phiên giao dịch của HPG 62.000 tỷ, đúng không ạ? 62.000 tỷ cổ phiếu. VHM thì trần đây, Vinhome thì trần đây. Thì chúng ta xem cái thị trường vàng. Cái thị trường vàng của quốc tế đây lên 4.000 đô trên một ao, đúng không ạ? Đỉnh của nó là 4.081 đô một ao đây. Thì cái nguyên nhân mà cái giá vàng nó tăng là bởi vì khi mà SJC nó mua vào là 13.900 đồng trên một lượng, thì bán ra đã là 14.100 đồng trên một lượng rồi. Thì theo cái báo mới tăng là 800.000 đồng so với ngày hôm trước. Thì theo cái cà phê ép ấy cập nhật cái giá vàng miếng và vàng nhẫn là so với thế giới là chênh lệch khoảng 11,67 triệu đồng trên một lượng. Thì trên thị trường quốc tế thì đã vượt mốc 4.000, trên 4.000 đô trên một ao đấy, đúng không ạ? Trên 4.000 đô trên một ao rồi. Có điểm là 4.081 đô la trên một ao, đúng không ạ? Và cái lần đầu tiên ở trên lịch sử nó đã vượt mốc hơn 4.000 đô. Thì theo cái tờ báo ở Reuters thì các báo cáo tài chính nó đã tăng, cái đà tăng của vàng quốc tế nó đã được hỗ trợ bởi những cái yếu tố. Và cái lý do mà nguyên nhân khiến giá vàng tăng cao thì mình chia ra làm thành hai hai yếu tố quốc tế, cái cái vĩ mô quốc tế và cái yếu tố trong nước và cái tâm lý thị trường. Về yếu tố mà quốc tế vĩ mô, cái tình hình bất ổn địa chính trị và cái rủi ro toàn cầu, thì theo như cập nhật của tôi thì về cái đồng đô la đã bị mất giá trị, và Fed thì bắt đầu giảm lãi suất, nợ công và thất nghiệp thì bắt đầu tăng cao. Thế nên là cái đồng đô la nó sẽ mất giá trị, cái lạm phát và mất giá trị tiền tệ. Như các bạn thấy đấy, rằng là bây giờ lạm phát của Mỹ, tỷ lệ thất nghiệp tăng cao rồi, Fed giảm lãi suất và cái đồng đô la mất giá trị, thì hầu như là mọi người sẽ bán hết những cái cổ phiếu, những cái chứng chỉ về đồng đô la để mua vàng, đúng không ạ? Chính sách tiền tệ và cái lãi suất thực nó chênh lệch quá nhiều, thế là cứ thúc đẩy theo một cái đà, hết một cái đà này rồi đến đà khác, đâm ra là cái giá vàng nó thúc đẩy, nó tăng một cách chóng mặt luôn. Mua vào các ngân hàng trung ương và các tổ chức lớn thì liên tục mua vào, kể cả các quốc gia bây giờ họ sẽ bán hết những cái chứng chỉ quỹ,
những cái chứng chỉ về cái đồng đô la, đúng không? Họ bán hết vì đồng đô la sẽ mất giá và họ sẽ mua vàng để tích trữ tài sản có một cái giá trị thực. Khi mà một cái đồng nào tiền nào đó nó được thông qua, nó được thanh toán quốc tế thì sau đó thì họ sẽ mua vào cái và họ sẽ hoán đổi từ vàng sang, thì nó là một tài sản có giá trị thực, không bao giờ mất giá. Thế nên là tất cả những mọi người, các quốc gia và các tổ chức lớn họ đều đầu tư vào vàng, họ mua vàng và rất là nhiều. Cái thứ ba đó là cái hiệu ứng FOMO, cái dòng tiền đầu cơ, tất cả thị trường lẫn các nhà đầu tư, tổ chức và các môi giới họ hô hào trong nhóm rằng là thị trường vàng đang tăng rồi, đang tăng mạnh, thế là họ cứ mua vào thôi. Thì nhu cầu mà mua vào càng càng cao thì giá nó càng tăng lên, đúng không ạ? Nó là định luật của cung cầu rồi. Khi mà cung mà lớn hơn cầu thì chắc chắn là giá nó sẽ cao, nó sẽ đắt đỏ hơn, đúng không ạ? Thì mọi người cứ hô hào nhau là mua đi, mua không mua thời điểm này thì còn thời điểm nào nữa mà mua, đúng không ạ? Mọi người cứ mua, cứ hô hào hết người này người kia. Thế là thị trường vàng nó liên tục nóng sốt ở cái thời điểm hiện tại. Và cái áp lực nợ công, cái rủi ro tài chính của quốc gia, thì áp lực nợ công bây giờ tỷ lệ thất nghiệp nó tăng cao rồi. Bây giờ ngân hàng, chính phủ nhà nước cũng hỗ trợ các gói bơm tiền, các gói mà hỗ trợ công. Thì bây giờ là thị trường nó đang bị lạm phát, tỷ lệ thất nghiệp cao, cái đồng tiền mất giá thì bắt buộc họ quay ra họ sẽ mua vàng thôi, họ tích trữ cái giá trị thực, tích trữ cái tài sản lâu dài. Nó cũng giống như một cái cổ phiếu. Vàng như tôi nói bao nhiêu mấy lần rồi, vàng nó cũng giống như khi mà chúng ta đầu tư một cái cổ phiếu dài hạn thì chắc chắn nó là một cái khoản đầu tư sinh lời trong dài hạn, có tăng trưởng trong dài hạn. Nhưng mà các bạn cũng phải hiểu rằng là khi mà nó có một cái đà tăng trưởng mạnh mẽ thì chắc chắn tất cả từ hàng hóa hay là chứng khoán, Bitcoin, vàng cũng thế, bao giờ tăng mạnh thì nó cũng có một cái sự điều chỉnh, nó có một sự rung lắc. Nó không rung lắc nhẹ thì nó sẽ rung lắc mạnh. Nhưng mà cái yếu tố, những cái mấu chốt ở đây ấy, rằng là khi mà các bạn đầu tư, các bạn vào một cái vị thế nào đó thì các bạn phải cân nhắc khi mà thị trường nó điều chỉnh thì các bạn vào một vị thế đấy thì các bạn sẽ tối ưu được cái khoản lợi nhuận của mình. Khi mà nó đang ở đỉnh nó cứ tiếp tục tăng, mà các bạn vào đỉnh thì có dù nó có tăng cao thì các bạn cũng có một cái lợi nhuận nó không được tối ưu, đúng không ạ? Khi mà các bạn thấy mà cái thị trường nó điều chỉnh ấy, ví dụ như là ở đây đúng không ạ, nó có một cái rung lắc, nó có một sự điều chỉnh thì các bạn mua ở đây. Khi mà các bạn lên đây thì các bạn có một khoản lợi nhuận nó tối ưu rồi, đúng không ạ? Đây tôi xem đây, từ đây các bạn lên đây đấy, các bạn đã có 7% rồi, đúng không ạ? Và khi mà các bạn đang mua ở đỉnh ở chỗ này rồi, các bạn lên đến đây các bạn chỉ được 2% thôi, 2,21% thôi, đúng không ạ? Ý của tôi muốn nói rằng đây là khi mà mọi người hãy vào ở một cái vị thế ở chỗ này, vào vị thế khi mà thị trường điều chỉnh thì các bạn, khi mà nó lên, nó tăng giá lên thì các bạn sẽ có một cái lợi nhuận tối ưu, nó được cao hơn, nó nhiều hơn, đúng không ạ? Và khi các bạn mua đỉnh ở đây và các bạn lên đây thì các bạn lợi nhuận ít là điều đương nhiên. Ý tôi muốn nói rằng là khi mà các anh em muốn vào vị thế, các bạn thấy vàng, các bạn thấy mọi người hô hào lên quá trời luôn, nhưng các bạn cũng cần phải điềm tĩnh, các bạn ngồi lại xem cái thị trường nó đang ở cái giai đoạn nào, đúng không ạ? Khi mà điều chỉnh thì các bạn mua vào, lên đây các bạn quá tuyệt vời luôn, lại các bạn 7%, 10% trong một tuần, trong nửa tháng chuyện đương nhiên, đúng không? Và cái yếu tố trong nước lẫn là cái tâm lý của thị trường Việt Nam thì bao giờ cũng thế. Thị trường Việt Nam thì luôn rằng là mua tin đồn, bán tin thật, và cái cảm xúc của thị trường Việt Nam nó rất là mạnh, nó rất là hào hào hứng, hô hào. Chỉ có một tin đồn nhẹ thôi là thị trường nó đẩy mạnh lên, đúng không? Đấy, từ đầu năm các bạn có thấy không, cái thị trường của Việt Nam khi mà nghe rằng là nâng thị trường cận biên, từ thị trường cận biên lên lên thị trường mới nổi, từ đầu năm rồi nó tăng từ 1.313 điểm từ đáy đây, bây giờ lên 1.747 điểm, đúng không? Đấy, từ những cái yếu tố khách quan, từ rằng là thị trường được nâng hạng, rồi thì chính phủ bơm tiền hỗ trợ, đúng không ạ? Chính phủ bơm tiền
ra là làm các hỗ trợ các gói hỗ trợ về công nghệ, công nghiệp, đúng không ạ? Thì liên tục thị trường nó tăng đấy, tăng điểm, nó tăng rất là mạnh, tăng nhanh từ đầu năm đến giờ, từ 1.313 điểm lên 1.747 điểm, đúng không ạ? Thì cho thấy rằng là cái thị trường của Việt Nam và con người Việt Nam nó luôn có một cái sự hào hứng, hô hào, nó phấn khởi, tôi nói rằng là nói một câu là nó hơi bị kích động, nó hơi bị kích động khi một cái tin nào đấy thì thị trường phản ứng rất là kịch liệt, rất là mạnh mẽ. Cho nên là khi mà thị trường vàng nó có những cái yếu tố như vậy thì nó tăng một cách chóng mặt hơn cả thị trường quốc tế. Vàng của Việt Nam so với vàng quốc tế nó đã hơn là 11,67 triệu đồng trên một ao, trên một lượng mà, đúng không? Và cái cung cầu trong nước và nhập khẩu thì bao giờ từ thời xa xưa thế, như ông bà cha của ta thì luôn mua vàng tích trữ, tích cóp tài sản. Cứ có bao nhiêu tiền là mua hết vàng tích cóp. Hay là các bạn trẻ bây giờ thế, cưới rồi có đồng nào là cũng mua vàng tích trữ, đúng không ạ? Và cái chi phí gia công và cái thuế phí nội địa nó tăng cao, phí gia công nó cũng tăng, thế nên là vàng thì nó cũng tăng. Tâm lý nhà đầu tư cá nhân thì nghe tin đồn thị trường mua vào là nó tăng thôi. Cái biến động tỷ giá và lãi suất nó cũng thế, biến động tỷ giá lãi suất trong nước nó cũng tăng, chi phí giao dịch và cái sự chênh lệch mua bán lớn, cứ người mua ra người bán vào, khi cứ thấy mua, ví dụ các bạn mua ở điểm này 1.300 3.750 đô, đúng không ạ? Các bạn lên đây các bạn bán rồi, các bạn chốt lời rồi, đúng không ạ? Cứ người mua ra người bán vào thì cái thị trường nó luôn có một cái cầu cầu lớn hơn mua, theo cái luật cung cầu ấy. Cầu lớn hơn cung thì bao giờ thị trường tăng, đúng không ạ? Thế nên là vàng nó cứ thế tiếp diễn thôi. Thì theo cái quan điểm cá nhân của tôi rằng là, tôi nói từ trước này rằng là thị trường vàng nó cũng giống như một cái cổ phiếu nào đấy, các bạn đầu tư dài hạn chắc chắn nó sẽ tăng trưởng, chắc chắn sẽ có một lợi nhuận. Thế nhưng mà các bạn, cái mấu chốt quan trọng là các bạn nên vào ở cái lúc nào, vào ở cái vị thế nào. Khi mà thị trường điều chỉnh thì các bạn nên mua, còn khi nó đã tăng mạnh, đã tăng đỉnh như chỗ này hay chỗ này mà các bạn mua, còn khi các bạn mua ở đây, khi mà thị trường nó điều chỉnh, nó giảm về đây thì các bạn lại tâm lý các bán hết ra, đúng không? Giống như mà cái năm 2021 ấy, khi mà thị trường dịch đấy, thì đầu các bạn mua vào, xong sang đầu giữa năm 2022 thị trường bắt đầu nó quay đầu, nó giảm điểm, đúng không? Các bạn phải xem rằng là các bạn vào cái vị thế nào nó hợp lý nhất. Thì những cái yếu tố đó chúng ta cần phải nắm chắc rõ là cái chu kỳ của kinh tế, cái chu kỳ vận hành của một nền kinh tế và kinh tế vĩ mô, thì chúng ta sẽ có một cái góc nhìn, có một cái quan điểm nó đa chiều hơn để chúng ta phân tích, để chúng ta có một cái sự lựa chọn của chúng ta nó hợp lý hơn, đúng không? Cũng giống như các nhà đầu tư, các tượng đài trên thế giới, họ chỉ giao dịch tôi không không nói là cụ thể, mà là do một cái tờ báo thôi, là một năm các nhà đầu tư nổi tiếng trên thế giới họ chỉ giao dịch có 10 phiên thôi, nhưng mà mỗi một phiên của họ, họ vào ở một cái vị thế nó tốt, thì khi mà họ chốt thì hoặc khi mà họ chốt lời thì nó có một cái lợi nhuận nó tăng trưởng nó cao, còn hơn là khi các bạn cứ nghe tin đồn, tin báo rằng là nó cứ đang đỉnh rồi, đang tiếp tục tăng rồi các bạn mua, thì khi mà điều chỉnh thì các bạn mất 10 đến 20% thị bình thường, đúng không? Khi mà thị trường sideways đi ngang thì các bạn mất đến 50% thị bình thường, đúng không ạ? Thì đấy, mình muốn nói rằng là ở cái thị trường nào, ở cái giai đoạn nào thế thôi, các bạn nên có một cái góc nhìn đa chiều, các bạn nên hiểu cái chu kỳ kinh tế. Nó cũng giống như kiểu là bốn mùa thời tiết, bốn mùa xuân hạ thu đông, đúng không ạ? Nó cũng có hỗ trợ, rồi nó có sideways đi ngang rồi bắt đầu nó mới tăng trưởng, đúng không ạ? Đó, thì các bạn nên quyết định quyết định số tiền của mình, đầu tư của mình nó một cách hợp lý hơn, đúng không ạ? Rồi, thì các bạn xem đến đây thì các bạn thấy mình chia sẻ nó có một cái góc nhìn đa chiều mới cho các bạn hãy like và subscribe kênh như mình. Và các bạn, tôi nói với các bạn rằng là tôi luôn luôn khuyên các bạn rằng là khi mà cái thị trường kinh tế
vĩ mô và kinh tế tiền tệ nó bao gồm và nó có nhiều góc nhìn đa chiều. Chúng ta nghe một lần chúng ta không thể hiểu được. Vậy nên các bạn hãy lưu video lại, các bạn xem lại một lần nữa, khi nào các bạn rảnh các bạn xem lại và các bạn sẽ hiểu hết và các bạn sẽ hình dung ra một cái góc nhìn đa chiều hơn, đúng không ạ? Và các bạn thấy hay thì các bạn nhớ chia sẻ cho những người bạn thân của mình để mọi được cái video này nó có thể rằng là lan rộng hơn đến những bạn trẻ, đúng không ạ? Và các bạn nhớ hãy bấm chuông để có thể nhận được cái video mới nhất của tôi nhé. Rồi, xin chào tất cả các bạn.